Okay, so today មិត្តភ័ក្តិបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍កាត្រឡប់ welcome back to Punlok Channel អញ្ចឹងខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងការធ្វើការគូនៅវីដេអូ part 5របស់ខ្ញុំបាទផ្ទាល់ភាគទី5តើតើនឹងការ make នៅ Schematic ជាមួយនឹង electrical control ដែលយើងធ្វើការគូ diagram នៅក្នុង Autocad part 5 Okay, welcome back everyone. Welcome to Punlok Channel. Today I would like to continue on the part 5 that make how to make a drawing with the schematic electrical control. The title is electrical control cooling paste with the palm water automatic also. So let's start with me with the part 5 that I will left for today, and I hope everyone understood and happy and exactly on my video that I post for today in my channel. Please subscribe, like and share on my official page is Punlok Engineer Tre Viswakor Punlok. For get more too much knowledge that I realize, and I have also the service provider that make the like the construction, like the camera security, everything. អញ្ចឹងសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅកាន់ page official របស់ខ្ញុំបាទនេះដើម្បីចុច like share និងធ្វើការឆាតមកកាន់ page ដើម្បីទទួលបាននៅដំណោះស្រាយក៏ដូចជាការក៏ដូចជាការរៀបចំប្រព័ន្ធទឹកភ្លើងប្រព័ន្ធស្វ័យប្រវត្តិផ្សេងៗទៀតអាចតាក់ទងមកខ្ញុំបាទផ្ទាល់នៅក្នុង page នេះផងដែរឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅ view shop របស់ខ្ញុំបោកណៅអីក៏បាន view shop ដើម្បីទទួលបានជាមួយនឹង service ដែលល្អពេញចិត្ត Okay, so right now I would like to continue on the part 5 អញ្ចឹងហើយខ្ញុំនឹងបន្តនៅ part 5 របស់ខ្ញុំដែលម្សិលមិញនៅក្នុង part 4 យើងបានរៀនជាមួយនឹងការ make drawing ជាមួយនឹង legend ខ្លះៗអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តគូទៀតហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការអំបាយជើង NONC បន្ថែមទៀតអញ្ចឹងយើងមានជើងកំ8អញ្ចឹងខ្ញុំយកខ្ញុំធ្វើការចេខ្ញុំ select យក object all ខ្ញុំចុច command J and then space អញ្ចឹង command all គឺវាជាប់នៅក្នុង join អញ្ចឹងខ្ញុំ CO copy legend មួយហ្នឹងឬក៏ symbol មួយហ្នឹងចេញមកក្រៅតមកខ្ញុំនឹង copy ជើងមួយទៀតដែលជាជើងជាប់ Okay, this one I will delete it because dimension and then I copy this one. Okay, អញ្ចឹងខ្ញុំ copy legend ហ្នឹងចេញមកក្រៅដែរខ្ញុំឲ្យឈ្មោះវាថាខ្ញុំឲ្យ comment text តមកខ្ញុំទាញ space ខ្ញុំដាក់ថា NO តមកខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះខ្ញុំដាក់2ខ្ញុំ select all ខ្ញុំដាក់2 Okay ខ្ញុំ move comment M space ចុចលើទីតាំង move Okay comment CO copy ណាអ្នកនរគ្នា copy ចេញមកតមក comment text edit ចុចលើ object ហ្នឹងយើងយក NC Oh sorry អញ្ចឹងខ្ញុំ comment MO ព្រោះខ្ញុំដាក់ position ខ្ញុំ comment move ទៀត move ណា Okay នេះ this one MO and this one NO This one is normally open this one normally close ណាជាធម្មតាបើកនិងធម្មតាបិទអញ្ចឹងយើងបង្កើតបាន legend 2ដែលមានឈ្មោះថា on and c អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាយើងនឹងចាប់ផ្ដើមទាញវាចូលដោយខ្ញុំធ្វើការអំបៃ block This one I would like to use the terminal also this one I will copy it and then copy this one Okay move Okay តើមកយើងយកអីយ៉ា comment move Okay យើងបែក block point terminal block point មក point វាមកតើមកយើងធ្វើការ copy ណានេះដើម្បីឲ្យវាមានពាក្យលក្ខណៈស្មើ comment copy line ចេញមក Okay មើលទៅអត់កើតទេយើង PL P line ចេះ object នេះគឺវាបាត់នៅតម្រងដើមOkay មើលទៅមានបញ្ហាខ្លះជាមួយនឹងខ្ញុំបាយ OS ហ្នឹងឆ្លើយអស់ហើយណា Okay PL ឡើយនេះគួរឲ្យខ្ញុំតែដោយសារវាបាត់អញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការលុបវាសិនខ្ញុំតម្លាក់វាចុះមក
nhom cho thầm đi thầm khía nhom cho CO ok nhom delete thầm nó point sẵn cho nhom point pe rồi ok bạn to mới dương vừa ca tiên là chân là dương bằng cài máu chẳng dương do anh ấy anh xì pra chẳng dương do comment CO okประมาณ đấy chẳng là năng về miền trần uốn muối bí bơi buồn pram ok chắc vì miền pram nhom mul object li chân nhom chân cài sẵn có mà về nhảy chẳng nhom copy vía chẳng lại nếu nhom chưa cú chán nhom copy cho mong phone I just only copy like that okay and then I spare for this one outside easy to add more some object okay CO okay move chắc nhom riệp objectในខាងក្រៅខ្ញុំទាញចូល everyone can be copy that I just only use the software that I can make it first CO okay space the last point okay okay and then I just only copy okay okay we got the three and then I copy this one more okay it fast I think it's very fast for using this command CO the same and then the first one okay this one I got 4 so I need 5 right 1 2 3 4 5 okay 5 I just move it out chẳng như move về tránh ai phẩm bài phải đánh auto ok chẳng dân chấp đám cú của mình to tiến chẳng nhâm thời ca chương anh si mà đó là bài pra nơi block ní chẳng nhâm thời ca chụp chỉ mỗi block ní viêm bài chỉ pi block chẳng nhâm thời ca mù của mình mú ok chỉnh này nè của mình ấm chẳng còn mình lại ní nhâm thời ca mù về chỉnh sân hấp bằng vốn nhâm em bài auto bắt đách CO cầm ok bắt đầu máu nhâm CO à nè ok nhâm đã point này nè chẳng về miền pi block chẳng đã mà block tiệt CO the same ok for this one also CO sorry this one has to block I need to make sure by this one okay select object select this one the middle of the object and then I put it back to this one okay and then I also use this one to another point okay and this one I would like to move this one okay nhưng mình lập đồ đi tăng object này chẳng nhưng đãในtrong là cái đá ok nhưng cái thay chọn nhưng một kho lại ni muối tại sao ta object đây nhưng muốn nó cứ viên sân này cái đá object mệt bỏ phối chứ em tìm một rau mình ok chắc bằng việc trầm trai cho mỗi đường line và lọc lạc hàng đấy cho mỗi đường khang đi vào ok chẳng dương đừng thưa ca bạn tham là object tiết chẳng dương đừng cu cho mỗi chương dương đừng cho chương anh ô một ram đòn anh ô chẳng copy line như trên mà khéo dần ok okay sometimes it like that okay don't worry move sorry okay này trắng dướng bàn vía dướng thế cá relay nó objectไปcho com
ចឹងខ្ញុំ replay នៅ object មួយទៀតហើយនេះវា sometimes it like that មានបញ្ហាចឹងយើងមិនអាចរកចំណុច point របស់វាឃើញអូខេចាំវាឲ្យមកចឹងខ្ញុំយកត្រឹម object នេះសិនដោយសារខ្ញុំអត់ទាន់ច្បាស់ចឹងខ្ញុំធ្វើការតម្លាក់ line របស់វាមកជា diagram មកសិនណាអ្នកនរគ្នាអូខេចឹងតម្លាក់ line មកសិនចឹង sequence របស់យើងបាន3 line ហើយចឹងយើងនៅសល់ line កណ្ដាលទៀតចឹង line កណ្ដាលជាង NO ដែរចឹងយើង copy មកអូខេបន្តមក line មួយទៀតគឺជា line អី line មួយទៀតគឺជា terminal block ទេអូខេ terminal block ខ្ញុំមកឲ្យ object វាគឺស្មើជាមួយនឹងកន្លែងនេះអូខេព្រោះតែយើងកំណត់វានៅក្នុងទិសដៅដែលជាក់លាក់ណាអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំឲ្យឈ្មោះថា terminal block connector អញ្ចឹងខ្ញុំ copy the title name ទៅដល់កន្លែងនេះអូខេហ្នឹងហើយ terminal block connector ខ្ញុំឲ្យឈ្មោះអញ្ចឹងOkay, so right now my video is too long maybe 11 minutes, so someone will be boring with my video. I would like to continue on the part 6 on tomorrow. Thank you very much for watching my video. សូមអរគុណចំពោះការតាមដានទស្សនានៅវីដេអូ part 5 របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងហើយគឺសារតែវីដេអូរបស់ខ្ញុំមានវិនាទីយូរពេកខ្លាចបងប្អូនមើលទៅមានលក្ខណៈធុញអញ្ចឹងខ្ញុំសូមកាត់យកតែត្រឹម10នាទីជាងទេដើម្បីឲ្យងាយស្រួលមើលហើយយើងនឹងបន្តនៅ part 6 tomorrow អូខេអរគុណច្រើនសូមគោរពជំរាបលាបាទ